Đồ của bà đây, mày đưa bà về căn nhà cũ bà ở. À bà ơi, bà làm sao này? Bà ơi, bà đừng làm sao nhé bà ơi. Mẹ đứng lên đi nấu cơm đi, chặt quá. Ba. Bây giờ. Vậy cháu thấy hết rồi, sao hai bác lại để cho bà làm việc nặng như thế? Mày giỏi mày về mà chăm. Đây cháu sẽ chăm sóc bà. Bà ơi, ngôi nhà sắp tới của hai bà cháu mình này. Sau này cháu có điều kiện cháu sẽ mua cho bà một chiếc giường tốt hơn nhá. Chiếc bàn tầm này thôi bà nhỉ? Mãi mày làm việc đấy. Tối nay hai bà cháu đã có cửa giảm rồi nhá. Biết không? Ăn đi nào, để cháu con ăn đi cháu. Vô lại. Đi chậm. Đi nhanh. Đi về. Đi nhanh. Đi. Quay đây. Quê mình vẫn vậy yên bình thật. Ngày bé bà còn hay đưa mình ra đây hái chè. Mình sắp được về với bà rồi. Mẹ làm nhanh nhanh lên, cơm nước giờ còn chưa ai nấu đấy. Để mẹ về giờ mẹ nấu. Sao còn xếp đống củ xuống đã. Mẹ đi làm cái gì mà cả buổi sáng mà được có mấy cái vỏ quế thế? Hôm qua mẹ lại mang gạo đi bán để lấy tiền mua thuốc phải không? Nhà đã hết gạo rồi mẹ còn mang đi bán. Mẹ lấy con lấy cân đi bán lấy tiền mua thuốc thôi. Thôi muộn rồi, mẹ đứng lên đi nấu cơm đi, chậm chạp quá. Ba. Bây giờ. Bà ơi. Bà ơi, cháu về với bà thật rồi đây. Cháu về rồi ạ. Vâng. Cháu về thật rồi ạ. Mà nhớ cháu lắm, cháu đi lâu quá. Bà ơi, cháu cũng nhớ bà lắm. Bà cũng thương cháu lắm. Sao mà ốm nặng thế mà bà lại làm nhiều thế? Bà ở nhà bà khổ lắm cháu ơi. Ôi trời, làm như xa nhau cả đời không bằng ấy. Bà Tranh, sao bác lại để bà làm việc nặng như thế? Bà đang bị suy thận mà. Vậy mày muốn tao phải làm như thế nào? Cái nhà này ai mà chả phải làm, không làm thì lấy gì mà ăn? Nhưng mà bà già rồi, bà lại đang ốm nữa, sao bác lại đối xử với bà như thế? Mày ở thành phố về thì biết cái gì? Mày biết chăm sóc người già khổ thế nào không? Vợ chồng ta chịu hết nổi rồi. Tiền cháu gửi về hàng tháng chăm bà đâu bác. Mày tưởng ba cái đồng bạc của mày là to lắm à? Giỏi thì mày về mà chăm. Bác nói thế mà nghe được à? Đúng rồi, hai bà cháu mày về căn nhà cũ mà ở. Đừng ở đây làm. Có cái việc gì mà to tiếng thế? Đấy, anh về rồi, anh xem con Bích cháu của anh kìa, nó vừa ở thành phố về nó bắt nạt em kìa. Cháu chào bác ạ. Nãy cháu về cháu thấy hết rồi. Sao hai bác lại để cho bà làm việc nặng như thế? Mày giỏi mày về mà chăm. Tao chăm mày từ bé đến giờ rồi. Thôi, tốt nhất là mày đưa bà về căn nhà cũ mà ở, chứ đừng ở đây làm gánh nặng cho vợ chồng nhà tao. Thôi, chúng mày đừng cãi nhau nữa. Thôi cháu dẫn bà vào trong nhà cũ bà ở một mình cũng được.
Không, cháu sẽ đi cùng bà. Thôi bà vào đấy ở mình thôi. Mày giỏi mới đi mà chăm. Em đi vào lấy quần áo cho mẹ. Được rồi. Còn nhà còn bao nhiêu việc cần phải làm. Được rồi, mày giỏi mày đưa bà đi về mà chăm. Đây, đồ của bà đây. Mày đưa bà về căn nhà cũ mà ở. Cháu không ngờ hai bác lại vô ơn như thế. Mày mới là người vô ơn ý. Tao nuôi mày lớn chừng này, bây giờ mày quay lại mày dạy đời tao à? Lẽ ra những lúc như thế này gia đình mình phải đoàn kết để cùng nhau chữa bệnh cho bà. Hai bác lại như thế. Thôi thôi, mày đưa bà đi đi. Tại mày vô ơn, tao nuôi mày ăn học bao nhiêu năm, bây giờ trở thành bác sĩ. Mày đưa bà đi về mà chăm. Tao càng rảnh. Đưa bà đi. Bà ở đây chỉ là gánh nặng. Từ nay cháu sẽ chăm sóc bà không phải lo lắng. Ai trông giống con Bích chứ nhỉ? Phải con Bích không nhỉ? Hai bà cháu đi đâu nhiều đồ lỉnh kỉnh thế này? Rồi, thế là cô. Cháu nghỉ việc ở thành phố về chăm sóc bà, dạo này bệnh của bà trở nặng nên cháu về chăm sóc bà. À thế à? Vâng. Cứ tưởng đi thành phố học hành thành tài bây giờ lại bỏ nghề về nhà. Về chăm bà chắc gì đã được mấy hôm. Nhìn tướng đã biết rồi. Sao cô lại nói như thế? Bà già rồi nhưng vẫn cần phải được chăm sóc mà cô. Biết là già rồi, nhưng mà bây giờ tương lai của bọn mày bây giờ còn trẻ, mày bỏ nghề về đây mà chăm một người già như thế này được, biết lúc nào mới được. Ui giời ơi, không phải đơn giản đâu. Cái chuyện này chăm người già phải 11 ngày 2 đôi rồi mày xem. Tao nói có sai đâu. Tương lai của mày như thế mà mày bỏ về chăm bà già thì tao cũng chả biết là mày nghĩ nào, hay là chả ra gì mới bỏ về. Bà ơi, bà đừng quan tâm họ nói gì nhá. Kệ đi. Ôi giời ơi, y tá dởm chứ có gì đâu mà nhìn đã không ưa rồi. Bệnh người già này không phải đơn giản đâu. Rồi mày xem, oai cái gì tại thành phố về gớm. Cái kiểu mặt căng căng như thế, nhìn không thấy ưa tí nào luôn. Nhìn vào đây cái stress. Bà ơi, bà có đi được qua đây không để cháu cõng? Bà đi được. Thế bà đợi cháu khỏe về nhé. Bà ơi. Bà ơi, bà đứng đây để cháu sang bên kia lấy đồ nhé. Bà đứng đây chờ cháu. Mình đi thôi bà.
về đến nhà rồi bà ạ. Bà ngồi đây. Bà có mệt không? Không, bà không mệt đâu. Cháu lấy nước cho bà uống nhé. Ừ. Đấy, bà uống nước. Ừ, rồi khi Bà uống nước. Bà ơi, bà đỡ mệt chưa? ừ, là đỡ mệt rồi. Thôi cháu đi về thành phố làm đi. Để bà ở đây mình cũng được rồi. Không có cháu phải đi lại nhiều quá. Không, cháu sẽ ở đây với bà chăm sóc bà, hai bà cháu mình nương tựa nhau để sống. Có rau ăn rau, có cháo ăn cháo bà ạ. Ừ. Cháu thương bà nhiều lắm. Bà ơi, bà ngồi đây nghỉ ngơi nhá. Ừ. Để cháu đi quét dọn qua một tí nhá. Ừ. Đây, bà cầm nước bà uống. Ừ. Mình sẽ tu sửa và cải tạo căn nhà này để hai bà cháu mình có thể ở được. Thương con bé quá, nó còn trẻ, còn nhiều công việc. Rồi mình có mang gánh nặng cho nó không? xong rồi. Bà có mệt không? Không, không mệt. Thế bà chờ cháu đi thay quần áo nhé. Thay quần áo.
Bây giờ cháu sẽ đi phát cỏ xung quanh nhà cho khỏi dập nhé bà nhé. Bà cứ ngồi đây nghỉ ngơi nhé. Cháu có đi làm. Từ bãi cỏ tùm giờ trở lên gọn gàng sạch sẽ. Chắc bà sẽ vui lắm đây. Bà đang chổi à? Cháu có Cháu mệt. xong rồi bà ạ. Xong rồi thì ngồi nghỉ uống nước đây nhá. Có mệt không? Cháu có mệt không? Cháu không mệt đâu, cháu vui lắm. Cháu sắp được ở với bà rồi. Thế tốt quá. Về đây để là cháu ở với nhau. Vâng. Bà ơi, cháu thấy những bức tường của mình nó không còn an toàn nữa, để cháu vào cháu xem mình cần phải sửa những gì nhá. Vâng. Có lẽ mình sẽ phải cải tạo căn nhà này để bà cháu mình có thể ở được.
Bà ơi, ngôi nhà sắp tới của hai bà cháu mình này, Ừ. bà có thấy đẹp không? Đẹp. Bà thích không? Thích. Bây giờ cháu sẽ đi mua nguyên vật liệu nhá. Bà ở nhà nhá. Ừ. Có ai không? Có việc gì đấy? Tôi muốn mua vật liệu xây dựng. Thế mời chị đi ra đây. Em mời chị ngồi. Chị muốn mua những gì? Tôi muốn mua gạch, cát và xi măng. Chị muốn mua số lượng bao nhiêu để tôi ghi vào đây? Ờ, Cát là khoảng 2 xe. Gạch khoảng 50 mét vuông. Xi măng khoảng 2 tỷ. Thế bao giờ chị cần? Anh có thể chở luôn cho tôi được không? Được. Thế thì chị cứ về đi, xong rồi tí tôi cho người chở vào cho chị. Đây là chỗ anh nhé. Bà đấy chắc tí dựng ngoài làm đầu tiên. Bác ơi, cháu gửi bác tiền ạ. Thì đường xa vất vả quá. Cháu cảm ơn bác nhé. Rồi, bác cảm ơn nhá. Vâng ạ, thế là bác.
có một cái bên này. Bà câu được cá rồi à? Ừ, bà có con cá bên này. Đỡ bà để cháu gỡ ra cho. Ừ. Con cá to nhỉ bà nhỉ? Ừ, cá to quá, tuổi nữa. Tôi nướng ăn bà nhỉ? Tuổi hai vợ chồng nướng ăn. Lại được con nữa hả bà? Ôi rồi. Ôi. Lại được con nữa rồi bà ơi. Ăn nhà mình nhiều cái nhỉ? Nào mình nhiều cá thế. Và bà. Con cứ nhét. Này vậy. Vâng, chắc là được một bữa tối rồi đấy bà. Rồi đây bà cháu mình nướng cá ăn nhá. Đó này mà cháu mình nướng cá ăn. Bà ơi. Cho cháu mình về thôi. Về đâu bà? Bà đi trước. Vào trong kia ngồi nhá, để cháu đi làm sạch cá nhá. Lại đi vào nó không được. Bà ơi, xong rồi. Con cá về. Bây giờ bà cháu mình nướng nhá. Bây giờ bà cháu mình nướng cá. Đi nào. Nhưng mà cần nhau đi lấy lá. Vừa lại bà đi chặt lá. Bà để đây cho. Đấy. Giờ trong tối quá nhỉ. Vâng, nhanh tối bà. Tối nhà mình. Mỗi để cháu đi lấy nến này nhá. Được. Bà ơi, cháu thắp nến nhá.
Cá chín chưa bà? Ăn chín rồi. Thơm nhỉ bà nhỉ? Lâu lắm rồi cháu mới được thấy cái hương vị này. Đấy. Ôi dồi ôi, cá thơm nha. Vâng, thơm thật đấy bà. Thơm quá. Người mùa này lại thấy đói. Thơm quá. Lâu lắm rồi cháu mới thấy mùi cá nướng kiểu nướng than thơm Chín như rồi đấy này. cháu ạ, cá này chín rồi đấy. Chín chưa bà? Chín rồi. Thơm nha. Thơm quá. Bà ơi, để cháu đi lấy chiếu giải chiếu nhé. Chín rồi. Đây bà ơi, phải lấy chiếu đây nhé. Bà đói chưa bà? Đấy rồi. Thơm quá. Thơm nhiều bà nhỉ? Wow. Bà đợi xương bà. Ngon không bà? Ngon lắm. Để cháu đầy cái khác bà nhé. Thơm quá bà nhỉ? Ngon không bà? Ngon lắm. Thơm nhỉ bà nhỉ? Thơm lắm. Ăn này để bà tự ăn. Đây, thế bà cầm ăn, bà cẩn thận ống hốc nhé. Biết ăn đi. Vâng, đây cháu ăn đây. Thơm nhỉ bà nhỉ? Thơm lắm. Ngọt quá. Ngon lắm. Thế công việc của cháu ở trên làm như thế nào? Cháu nghỉ rồi bà. Nghỉ là Vâng, cháu nghỉ vì chăm sóc chữa bệnh cho bà. thế không đi làm nữa à? Nhưng cháu ở nhà với bà, mình có gì ăn đấy. Đây này, hôm nay này bà này. Nhỉ? Thế thì cháu lại về chăm sóc bà, cháu không đi làm nữa. Vâng, cháu về chăm sóc chữa bệnh cho bà nhé. Thế thì yêu đương thế nào? Đã có khi yêu đương chưa? Bao giờ bà khỏi bệnh thì cháu yêu được không? Được ạ. Thế bà cứ chăm sóc sức khỏe tốt nhá. Hoặc là cháu sẽ yêu đương và lấy chồng. Bà ăn thêm đi. Thôi, bà ăn nữa, cháu ăn đi. Bà no chưa? No rồi. Bà cứ ăn thêm đi, Thôi, hôm đêm đói ấy. Không ăn. Cháu ăn đi. Đâu Vâng. không về, không có cá. Bây giờ về có cá nướng thì ăn đi. Vâng. Ở trên chỗ làm Thế thuốc cháu gửi về hàng tháng bà có uống đều không? có, bà uống đều. Thế bà thấy trong người có khỏe hơn không? Nó cũng đỡ được một ít. Thế tiền cháu gửi về hàng tháng bà có, hai bác có mua đồ ăn ngon cho bà không? Không có, thỉnh thoảng mua thịt. Vẫn mua thịt à bà? Thế ở nhà hàng ngày hai bác đối xử với bà như nào? Hằng ngày có hai bác đối xử với bà tệ bạc lắm. Bắt bà làm việc khổ lắm. Thương bà lắm. Cháu thương bà nhiều lắm.
Tối qua bà ngủ ngon không? Ngon. Ngon chưa? Thế bây giờ bà ngồi đi nghỉ để cháu đi làm nốt nhá. Hôm nay phải làm xong ấy. Nhá.
Mít ơi, cháu nghỉ tay để ăn sáng đi. Dạ, cháu xuống luôn đây ạ. Cháu đây. Ngồi xuống ăn đi cháu ơi. Ôi, ngon thế. Đấy, bà ăn đi. Ừ, cháu ăn đi. Ăn đi bà. Cháu ăn đi. Ngon thế. Vậy lại bà tự đi ra suối lấy nước hả bà? Bà thấy cháu vất vả về bà quá. Bà vẫn khỏe, bà vẫn đi được mà. Lần sau bà lấy bà gọi cháu nhá. Bà đừng tự đi ra suối nha. Nguy hiểm lắm. Mấy à, Dạ. ê, cháu xây nhà có vất vả lắm thì có cần bà hộ giúp gì không? Bà không cần giúp gì cháu đâu. Bà hộ làm. Bà cứ ngồi nghỉ, sau đó bà hộ cháu đun một ít nước nhá, nước uống đi. Nhá. Sau là cháu xây nốt này là xong thôi. Vâng. Bà ơi, cháu ăn xong rồi. Bây giờ bà cháu đi làm nốt nhá. Bà cứ ăn đi nhá, bà ăn no rồi nhá. Ôi, nghỉ tay đi nước đã. Bà. Cháu xin bà. Bà ơi, bà cứ ra nghỉ đi nhá, cháu làm tí là xong rồi. Bà đi ra đi.
Bây giờ mình sẽ đi lấy đá để hoàn thiện căn nhà.
cắt đẩy buộc vào mà không có con dao. Không ra cắt nó ra ngang. Tự nhiên cháu học đấy. Là mệt quá rồi nhưng mà thấy cháu vất vả quá rồi phải cố thôi, không dám cho nó biết.
Bà ơi, Ừ. cháu đi ra suối bắt ít chai về nấu cháo ăn nhá. À. Bà ngồi đây nhá. À. Bà đừng làm gì nhá, Ừ. ngồi nghỉ thôi nhá bà nhá. Ừ. Cháu đi một tí rồi về. À. Thôi làm sạch chỗ này là cho con bé nó vất vả cả ngày, làm vất vả quá, dọn sạch chỗ này cho nó. Ôi giời ơi. Nhiều quả này tí để hái cho bà. Ui, suối nhiều con trai quá. Éo múp luôn. Tối nay mình sẽ nấu cháo trai cho bà.
bà đừng bị làm sao nhé bà ơi. Bây giờ đi Bác dậy rồi à? Bà có mệt không? này bà đang ở đâu này? Bà đang ở bệnh viện. Bà đang ở bệnh viện này. Vâng. Hôm qua lúc cháu đi bắt trai về bà ngất ở sân ý. Ừ. Bà làm cháu lo quá, cháu sợ mất bà. Bà xin lỗi vì đã làm cháu lo lắng. Đến đi, đừng khóc nữa, bà không sao rồi. Bà ơi, bà tỉnh rồi à? Chào bác sĩ ạ, tôi là cháu nội của bà. Bà ơi, bà thấy trong người như thế nào rồi à? Cảm ơn bác sĩ, tôi thấy con người tôi cũng khỏe hơn rồi. May mà cô đưa bà đến bệnh viện kịp thời. Nếu chậm thêm một chút nữa thì sẽ rất nguy hiểm. Thế tình hình sức khỏe của bà hiện tại như nào nhỉ? Hiện tại thì bà đã qua cơn nguy kịch. Tuy nhiên thì sức khỏe bà còn rất yếu. Bà cần được phải nghỉ ngơi. Từ bây giờ bà không được làm công việc nặng nhọc nữa nhé. Bà cần phải chú ý giữ gìn sức khỏe. Hôm nay tôi sẽ cho bà ra viện. Vậy ai là người chăm sóc cho bà? Tôi ạ. Vậy mời cô ra ngoài để tôi trao đổi. Vâng. Rồi, bà nằm đây để cháu ra ngoài cháu gặp bác sĩ nhá. Bà ngủ đi nhá. Cô là người ở cùng với bà. Vâng, tôi vừa nghỉ việc ở bệnh viện về để chăm sóc bà. Vậy cô cũng làm trong ngành y tế à? Vâng, tôi làm y tá ở bệnh viện nhiều năm. Nhưng bà là người thân duy nhất của tôi muốn về để ở bên bà và chăm sóc bà. Không phải ai cũng làm được như cô đâu. Về tình trạng bệnh của bà thì như thế này nhé. Bà bị bệnh thận. Dạ. Căn bệnh này cần phải chữa trị rất lâu dài và có thể sẽ rất tốn kém. Cô về nhà cần cho bà nghỉ ngơi, tránh làm những công việc nặng. Điều trị và dùng thuốc theo chỉ định của bác sĩ, tránh để bệnh tái phát và thêm nặng hơn. Bà ơi, bà ngồi dậy ăn bánh uống sữa để cháu làm thể hình không bán ra viện nhé. Bà ăn đi để cháu đi làm thủ tục ra viện nhé. Hôm nay bác sĩ cho ra viện rồi bà ạ. Chào chị ạ. Em làm thủ tục thanh toán ra viện cho bà. Em ngồi đây đi. Bà tên là gì nhỉ em nhỉ? Bà tên là Trần Thị Loan ạ. Cô bán hết 1 triệu em nhé. 1 triệu ạ? Ừ.
Chị ơi, nhưng mà em bây giờ hiện tại chưa đủ tiền viện phí ấy. Mẹ em ơi, cái khoản này là khoản bắt buộc là phải đóng á. Có chuyện gì vậy? Em này đang thiếu một khoản tiền để đóng tiền viện phí ấy. Vậy à? Cô ấy thiếu bao nhiêu tiền? 350.000. Vậy thì để tôi thanh toán giúp cô ấy. Thôi, như thế thì phiền anh quá, để tôi tự nghĩ cách. Không sao đâu, ai có những lúc gặp khó khăn tôi sẽ giúp đỡ cô. Vậy thì cảm ơn anh. Chỗ còn lại thiếu thì để tôi thanh toán giúp cô ấy nhé. Được ạ. Cảm ơn ạ. Vâng, chào cô. Mình về không ạ? Bây giờ bà không còn làm nặng nữa nhé, bác sĩ cũng nặng nữa. Bà đi chậm đi nhé. Thôi. Bà thấy mệt ở đâu thì bà bảo cháu nhé. Không, mà đi cổng phải bà được về nhà mình mà. Bà được về rồi à? Chào bác sĩ ạ. Cảm ơn bác sĩ đã giúp đỡ ạ. Thế hai bà cháu nhà cô ở đâu? Nếu mà đi bộ thì cách đây khoảng 1 giờ đồng hồ ạ. Vậy à? Vâng. Thế hai bà cháu cô định đi về như thế nào? Tôi định đưa bà ra ngoài cổng để bắt xe về. Vậy thì để tôi đưa hai bà cháu cô về nhé. Thôi anh ơi, như thế thì phiền anh quá. Phiền hà. Không sao đâu. Bác sĩ quá. Cũng hết giờ làm việc rồi. Tôi cũng đưa hai bà cháu cô về được. Để cho bà cháu tôi tự đi xem. Vâng, bọn em tự bắt xe về cũng được. Bà cháu em Nhiều bắt xe phiền về. hà. Không sao đâu. Bà không cần phải ngại đâu. Bà có một người cháu gái rất là tốt bụng. Cháu rất là cảm phục tình cảm của hai bà cháu. Vậy thì bà cháu mình đi cùng bác sĩ bà nhé. Cảm ơn bác sĩ ạ. Không cần khách sao đâu. Chúng ta đi thôi. Vâng. Mời hai bà cháu lên xe. Hai bà cháu chỉ đường về nhà cho tôi nhé. Vâng ạ. Bà cháu tôi cảm ơn bác sĩ nhiều lắm. May mà gặp được người tốt. Bà không phải khách sáo đâu. Cháu công tác cũng rất nhiều năm rồi, nhưng mà không phải gặp ai cũng dám bỏ công việc ổn định để về quê chăm sóc người thân như cháu gái của bà. Bác sĩ quá lời rồi ạ. Không đâu, cô làm được điều đó là rất đáng quý. Con bé nó từ nhỏ nó sống tình cảm lắm, bà thương nó lắm, không muốn nó vất vả về bà. Bà lại nghĩ linh tinh rồi. Ngày nhỏ bà chăm sóc cháu, bây giờ để cháu chăm sóc bà là đúng mà. Anh ơi, đi từ từ thôi, đến kia thì sẽ. Sắp đến rồi ạ. Bà có mệt lắm không? Mà không sao. Bà cố lên nhá, sắp về đến nhà rồi.
Mời hai bà cháu xuống đi, đến nhà rồi. Đây bà để cháu đỡ vào. Cô và bà ở căn nhà này sao? Vâng, vẫn chưa sửa xong, tôi định hoàn thiện từng chút một. Bà già rồi, bà chỉ cần việc có chỗ che nắng che mưa là được. Đi vào nhà đấy bà. Cô đỡ bà ngồi xuống nhé. Vâng ạ. Bà ngồi xuống đấy. Hoàn cảnh của hai bà cháu thật đáng thương. Căn nhà này rất đơn sơ và còn thiếu nhiều đồ dùng sinh hoạt. Cảm ơn bác sĩ ạ. Cô nhớ cho bà uống thuốc đầy đủ. Có chuyện gì thì gọi cho tôi nhé. Vâng ạ. Tôi đi về đây. Vâng ạ. Bác sĩ về rồi bà ạ. Bác sĩ dặn cháu là bà vừa mới hồi phục đi, nên không nên nằm nền xi măng như thế này thì bệnh của bà nó không được tốt đi, không được tốt cho bệnh của bà. Cái bác sĩ là người tốt bụng ấy. Vâng. Thế bây giờ cháu đi lắp giường nhá. Tối nay bà cháu mình ngủ. Bà chờ cháu nhá. Như này thì sẽ không đủ an toàn. Bây giờ mình sẽ đi lấy thêm gạch và ván kê vào cho chắc chắn và an toàn hơn.
nhỉ. Có cái lỡ Vâng. tha rồi. Này bà yên tâm nằm nhá. Cho mình người ta. Vâng, không để cháu đổi chiều. Cho cái này vào trong rồi. Rồi để cháu cho như thế vào trong. Nó tiếp theo nó đi dưới thế. Đấy. Bà ơi, được rồi. Bây giờ cháu dạy chiếu nên bà làm thực nhá. Xem được không nhá. Rồi, bà dạy đi để cháu này chiếu nào. Đấy, bà từ từ thôi. Nào. Đừng ngã nha. Bà chờ cháu tí nhá, để cháu dạy chiếu lên. Đây là đấy. Rồi, bà thử nào. Con thử làm bên đây xem được không nha. Ui, được đấy, được. Nhưng mà Có cái gia định mà gieo người nó đỡ đau lưng. như này nằm hơi đau người nhỉ bà nhỉ? Năm nay hơi đau người. Thế bà chờ cháu nhá. Bà cứ nằm tạm nhá. Đấy, rơm à. Vâng, bà ơi. Cháu bây giờ cháu lót rơm cho bà nằm khỏi đau người nhá. Bà dậy để cháu. Ngày xưa bà cũng nằm như này mãi quen rồi. Thế hả bà? Có đỡ đau người hơn không bà? Nó đỡ đau người mà nó ấm, mùa nó ấm. Vâng. Cái này nó đỡ đau người. Mà nó ấm người nhỉ bà nhỉ? Bà làm thử xem được chưa?
Sau này cháu có điều kiện cháu sẽ mua cho bà một chiếc giường tốt hơn nhá. Bà nằm tạm giường này nhá. Tạm cái này mai kia cháu mua cho bà mình tốt hơn. Vâng ạ. Đỡ hơn không bà? Đỡ hơn em. Bà nằm đây nhá. Đi rồi. Dạ. Có chuyện gì vậy bà? Bà có một vườn dưa, đã đến ngày thu hoạch rồi. Để cháu đi mà bán đi, không có các cái con vật đấy nó ăn hết. À thế hả bà? Cháu... Thế cháu đi bán luôn để lấy tiền mua đồ về nấu cháo với bà tối nay nhá. Thế cháu đi thế bán bà nhá. nằm ở nhà nghỉ nhá. Vâng vâng.
quả. Chuối này chín này khách phải cho cúng hái. Treo. Chị nha. Chị lấy lót hộ em với.
Hai con sau để 2 con. Chưa có con đấy mà cũng mấy tí đâu mà sao bảo có muốn nặng cháu để nặng cháu mà con để 2 con nặng ngon lắm. Kế hoạch đây luôn. Kế hoạch phải lên góc nặng đã cùng ấy. Ôi, cháu chỉ con này rồi. Cảm ơn cô nhá. Sao có gì cứ mang cái này bán nha. Vâng ạ, cảm ơn. Vậy là mình đã đủ tiền mua đồ về nấu cháo cho bà. Mua gì em cái ơi? Chị bán cho em một ít xương về nấu cháo. Đây này, xương này ngon. Chào cho em 50.000 nhé. Rồi. 50k này em ơi. Vâng ạ. Rồi, xin nhá. Chị mua gì chị ơi? Có gạo tẻ không hả em? Có. Đây. Cho chị 50.000 nhé. Bị mẹ nó đổ để đấy không có đi đi ba nó khóc còn nghĩ lên. Rồi được chị mẹ nó. Thì là em nói con. Đi đâu? Đồng vàng cháu mất rồi. Đang quán mà. Đồng vàng ấy. Đang quán mà. Cô hỏi mua. Cô nghe tiếng gió đó gì? Này cái gì đâu? Giờ ăn tám rồi mà. Thôi, mất rồi, chẳng biết ngay, mất rồi. Nghe tiếng gió mày đi đâu đấy? Không phải chỉ là đi nước. Sao đâu? Nghe họ tuổi là ngồi đi lát là không biết là cái cỏ. Đâu chỉ có mất mà đâu được. Bà ơi, cháu về rồi. Cháu về nhà. Cháu mua xương với mua gạo về nấu cháo cho bà đây. Sao bà không nằm nghỉ ngơi lại ra đây ngồi? Bà ngồi bà nhờ ngắm cháu nhờ. Đây này bà này. Cháu. Bà ơi nhìn này. Nhiều nha, nhiều xương. Để cháu nấu cháo cho bà ăn nhá. Cháu đi cắt đồ đã. Bà ơi. Bây giờ cháu đi ra suối lấy nước với cả cọ nồi để về nấu cháo bà cháu mình ăn nhá. Bà vào trong nhà nghỉ xong rồi đợi cháu nhá. Còn đi một tí thôi.
Cháu đang nấu cháo đây rồi. Bây giờ tranh thủ cháu chờ cháo chín, cháu đi giặt bộ quần áo ở ngoài suối nhá. Để bà trong bếp cho. À rồi. Rồi, chào chín chưa bà? Chín rồi cháu ạ. Rồi, cháu đi khoan quần áo nhá bà nhá. Cháu đi khoan quần áo đi.
bé bà còn ít tóc bạc mà bây giờ bà đã nhiều cái này rồi, nhanh quá bà. Chưa khổ lắm cháu à. Cháu ấy mà cháu còn bé ấy, bà phải dậy từ 5 giờ sáng nấu luộc khoai, xong là đun nước, xong là đến lúc bố mẹ cháu dậy thì đi làm chỉ được ăn có củ khoai, cháu đi học cũng chỉ được có củ khoai thôi. Thế à bà? Chẳng có gì ăn đâu. Khoai nhà mình trồng à bà? Mình tự trồng. Xong rồi là luộc khoai cho cháu ăn đi học, cho bố mẹ ăn đi làm. Vâng. Bà phải dậy từ lúc 5 giờ sáng ấy. Chứ vất vả lắm, bây giờ bà ấy bệnh tật thế. Ngày xưa ốm mà chả có thuốc uống bà nhỉ? Chả có thuốc đâu, uống toàn uống lá cây vớ vẩn. Vâng, cái đấy nó mới hại gan hại thận đấy bà. Thế. Uống lá cây nhiều suy gan suy thận ấy. Toàn uống lá cây đó. Bây giờ bà biết rồi, bà không được uống lá cây nữa nhá. Bây giờ ốm đau có thuốc của bệnh viện rồi. Vâng, có thuốc bệnh viện. Bây giờ bà thấy trong người như nào bà phải bảo cháu luôn để cháu đưa bà đi bệnh viện nhá. Bây giờ muốn nó thèm thịt sắn chả có mà ăn, chẳng rằng là mình chưa ăn sắn khổ lắm rồi. Bây giờ họ ít trồng khoai trồng sắn rồi bà nhỉ? Ít trồng khoai sắn rồi, càng ăn hoa quả nhiều này. Bây giờ họ bỏ hết đi, họ làm kinh tế hết rồi. Cháu ra thêm nồi cháo chín thôi nhé bà nhé. Ra một tóc mình. Vâng. Thế để cháu buộc các bà. Chín rồi bà. Bà ơi, bà lấy hộ cháu bát nhá. Để bà lấy bát ra nhá. Vâng. Đây để lên cháo. Ngon lắm bà. Đây bát đây cháu ơi. Vâng. Bà đội ra kia chờ cháu nhá. Nóng quá. Bà ơi, ra đi ăn đi bà. Ở nhà. Bà Hiên ăn bà ơi. Bà Hiên ăn ạ. Bà ơi, ra đây bà ơi. Đây, ngồi đây để. Bà ngồi đây nhá. Bà ăn đi bà. Bà đói rồi đúng không? Cháu ơi, lấy cho bà cái bát bé. À bà bát con à bà? Lấy cho bà cái bát con. Bà ở đây ạ. Mình ngồi tạm đây nhé bà nhé. Mình ngồi tạm đây xong là 1-2 hôm nữa cháu sẽ đóng bàn ghế đàng hoàng mình ăn cho đỡ khổ. Cháu mời bà nhá. Cháu ăn cháo đi. Vừa không bà? Vừa. Vâng ạ. Bà ăn cẩn thận nóng nhá. Cháo vẫn nóng lắm. Nấu từ thịt ngọt nhỉ bà nhỉ? Lâu lắm rồi. Giờ bà mới được ăn cháo thịt này, ngoài trước đây bà toàn ăn cháo trắng thôi.
Thế là bà? Không có cháu Cháu thịt. vẫn gửi tiền về cho hai bác mua đồ ăn cho bà mà. Không có cháu thịt đâu. Thế sao những lần cháu gọi điện thoại về cháu hỏi bà thì bà bảo là bà vẫn được ăn uống đầy đủ. Bà phải nói thật với cháu chứ. Bà không muốn nói vì cháu lại lo lắng. Bà phải giấu. Lo lắng là sợ Ảnh hưởng đến công việc của cháu à? Ảnh hưởng đến công việc của cháu. Bà lúc nào cũng lo cho cháu như thế. Cháu suy nghĩ bà không được ăn ngon thì cháu lại nghĩ ngợi. Từ nay trở đi cháu sẽ nấu những món ngon cho bà ăn nhá. Bà thích không? Thích. Trời tối rồi em ạ. Bà ăn no để uống thuốc nhá. Bà ăn nên phải uống thuốc có tốt. Vâng. Ngày xưa mà ông ấy còn sống mà được bắt cháu làm ăn sướng quá. Ngày đấy vẫn là khổ bà nhỉ. Ngày đấy khổ lắm. Bà nội ăn đi để cháu lấy cho bà nội bát nữa nhá. Thôi bà không ăn nữa đâu, ăn bác ăn thôi. Không, ăn bát nữa không à, ăn cháo phải nhanh đói lắm. Thế cháu cứ để nồi cháo trên bếp, xong lúc nào bà đói thì cháu lấy bà ăn tiếp nhá. Bán nốt miếng thịt đi bà. Bán xong chưa bà? Bán xong rồi. Bán nữa không? Không, bà không ăn nữa đâu. Bây giờ bà vào giường nghỉ không mệt nhá. Đi, cháu đưa bà vào. Để cháu xong cháu đi rửa bát nhá. Bà chờ cháu đi lấy nến nhá. Nến thắp nến đi, trời tối rồi đấy. Cháu thắp nến ở đây nhé bà nhá. Sáng chưa bà? Sáng rồi, quá đẹp. Bà ơi, uống thuốc nhé. Thôi nghỉ đi, mà nằm nghỉ đi, cho đỡ mệt nhé. Bà có mỏi người không? Thì cháu bóp chân tay cho bà nhá. Bà ơi, cháu định là ngày mai cháu sẽ làm cửa và làm bàn. Nhìn bà cháu mình có chỗ ngồi ăn ấy. Không để bà ngồi dưới đất này, cháu thấy không được. Làm cái cửa đi để bà cháu ngủ cho nó kín gió. Vâng. Tối đóng cái cửa cho nó kín đáo. Vâng. Bà mệt ở đâu bà bảo cháu nhá. Không, bà ăn cơm ăn sáng là không mệt. Vâng. Thế bà ngủ đi. Thấy khỏe khỏe tí rồi. Vâng. Bà ngủ đi nhé.
khổ. Cháu vất vả vì bà quá, chăm bà đêm hôm khổ sở. Bà vẫn thấy hơi mệt nhưng mà không dám nói, giấu cho không cho cháu biết, rồi vẫn thấy mệt. Bà dậy ăn cháo và uống thuốc nhá. Trời sáng rồi. Bà ngủ ngon không? Cháu nấu cháo rồi bà dậy ăn cháo nhé. Không dậy nhé. Vâng. Bà ơi, bà ăn đi cho nóng và uống thuốc nhé.
Bà ơi, hôm qua cháu đi bán dưa ấy, vẫn còn một ít tiền, chiều tối nay cháu sẽ đi chợ mua trứng nhá. Mua trứng về tối và cháu mình ăn cơm với trứng nhá. Vâng. Nay mình ăn tạm thế này đã. Ăn tạm cháo đã, sáng ăn sáng. Vâng ạ, bà ăn là uống thuốc. Bà cứ nghĩ là bà đang mơ. Sao bà? Đang mơ cái trong nhà mình hai bà cháu này quay về cái nhà này ở lần nữa. Đấy, đang nhìn cái nhà này trước đây mình ở rồi, xong mình đi giờ mình Lại trở về. lại trở về Vâng. ở một căn nhà này một lần nữa. Mới chỉ xong một phần thôi bà ạ. Hôm nay cháu còn phải lắp cửa và làm bàn nữa. Ngoài suối vẫn còn mấy cây tre già ngày trước ông rồng ấy. À dạ. Cháu ra là chặt về làm bàn ghế. Nhưng cháu đã làm bao giờ đâu. Cháu chưa làm bao giờ thì bà chỉ cho mà làm. À thế à bà? Thế bây giờ cháu đi chặt tre về bà dạy cháu làm nhá. Bà chỉ cho mà làm Vâng. nha. Vâng, bán xong chưa? Bán xong rồi. Thế cháu dọn luôn nhá. Xong cháu lấy thuốc cho bà uống nhá. Vâng. Uống thuốc thôi bà. Rồi. Bà ơi, bà nằm ở nhà nghỉ thêm để cháu đi chặt tre nhá. Cháu chặt tre về bà dạy cháu làm bàn nhá. Để ra ngoài chặt mấy cái tre to ấy. To à bà? Già. Vâng. To già thẳng đúng không bà? To già thẳng. Về nó tre già nó mới được lâu. Vâng. Làm tre non ấy thì nó chóng hỏng. Vâng. Thế bà đừng làm gì nhá, bà đợi cháu nhá, bà chỉ nằm nghỉ thôi nhá. Vâng.
Bà ơi, Ừ. cháu đi chặt tre về rồi. Ừ. Bà hướng dẫn cháu làm nhá. Thế mà chặt về rồi thì bà dạy bà chỉ cho mà làm. Vâng. Bà hết buồn ngủ chưa? Ôi trời ơi, hết buồn ngủ rồi. Tre hôm nay cháu lấy để bà này. Ừ. Cái này đẹp đấy. Được không bà? Ừ, đẹp lắm. Già này nó mới khỏe. Ừ. Cháu đi ra đằng sau, cái đồ của ông để đằng sau ấy. Cháu lấy về đây để bà chỉ cho mà làm. À vâng. Cháu đi lấy nhá. Đây à bà? Đấy, đồ của ông để Bà xem đủ chưa? Đây, bà xem đủ chưa bà? Ừ, để bà xem. Đủ rồi. Đủ rồi à bà? Đủ rồi. Thế bây giờ bà cháu mình làm nhá. Cháu ra đây để bà chỉ để cắt để làm chân bàn. À thế à bà? Vâng. Làm chân bàn trước hả bà? Phải làm cắt cái chân bàn. Thế thì phải lấy cây to nhỉ bà nhỉ? Lấy cây to đây, bỏ này cây ra kia. Đây nha bà nhá. Đây, mang cái này để vào. Để kê à bà? Đây à? Vâng. Kê vào. Như này được không bà? Đấy, để thế. Thế bây giờ xong rồi là đây, cắt chỗ này, cắt chỗ kia. Vâng. Cắt ra để làm cái chân. Vâng. Đều nhau là được đúng không bà? Đấy, cái nhìn này. Vâng. Mấy cái này cắt hả bà? Đấy, cái cưa đấy. À đây ạ? Cái này có cần cưa bằng không bà? Có đấy. Vâng, thế cháu cưa bằng luôn nhá. Đè chân nó vào, đè chân này. Đây như này đúng không bà? Đấy. Bà giữ của cháu đấy nhá. Chất bàn tầm này thôi bà nhỉ? Thế cháu lấy đo nhau như này luôn nhá. Bà giữ cháu nhá. Xong xả đưa thôi. Vâng. Nhẹ thôi hả bà? Đưa nhẹ thì nó không mở ra. Vâng.
cháu gái bà giỏi quá. Đẹp không bà? Đẹp, cháu gái bà khéo tay quá. Này mà ông mà còn sống thì ông cũng vui lắm đây. Đấy, khéo tay quá. Dùng tạm được bà nhỉ? Đẹp. Cháu đóng xong bàn rồi đang bảo đi đóng thêm ghế bà ạ. Ghế thì thôi. Ấy lấy tạm mấy cái ghế cũ đằng sau nhà kia mang ra đây cũng được. Ghế gỗ á bà? Ghế gỗ. Thế để cháu ra lấy nhá. Lấy tạm mấy cái ghế. Vâng. Cái này à bà? Cái này đấy. Cái bàn này nó thấp thì chỉ ngồi tạm cái ghế này thôi. À vâng. Để cháu kê bàn ra và cháu mình ngồi thử nhá. Đấy cháu kê ra đi. Xem vừa không? Đây bà ngồi đây. Bà ngồi đây. Đấy, vừa đẹp đấy. Đấy, cái bàn thế này thì là ngồi cái ghế như thế này thì là vừa xinh. Bà cháu mình ngồi ăn cơm mà vừa nhỉ? Ăn cơm là vừa. Bà này tiếp khách được không bà? Được, không có thì cũng dùng tạm cái này cũng được. Được mà bà nhỉ? Được, không có thì tạm cái này. Bà ơi, bàn ghế có rồi, bây giờ cháu sẽ đi dọn đất cát quanh nhà nhá, cho nó sạch sẽ nhá. Bà ngồi đây nghỉ ngơi nhá. Thôi cháu đi làm thì bà cũng đi nằm nghỉ tí. À vâng, thế bà nằm nghỉ nhá, cứ để này đây bà.
Đẽo cát còn thừa này chắc sẽ còn sử dụng. Bây giờ mình sẽ cất chúng đi.
bà cứ nghỉ đi để cháu làm một tí là xong thôi. Bà đừng làm gì nhá. Bà ngồi đấy. Ba hộ làm mà. Xong rồi bà. Xong rồi. Xong rồi thì nghỉ. Bà ơi, cháu đang bảo bây giờ cháu sẽ đi tìm mua cái cửa để lắp để tối nay bà cháu mình ngủ cho an toàn. Thì bây giờ cháu đi nhá. Thì bà ở nhà đừng làm gì bà nhá. Bà mệt thì bà vào giường mà ngủ nhá. Cháu đi mua cửa luôn. Vâng, để ngủ cho an toàn. Thế cháu đi nhá bà nhá. Bây giờ lâu lắm mới thấy về quê. Còn cháu về ở với bà luôn rồi chú ạ. Thế tình hình sức khỏe bà dạo này thế nào? Bà cháu vừa đi viện về nên cũng đỡ hơn trước rồi chú ạ. Vâng, hôm nay cháu sang hỏi chú là chú xem lắp giúp cháu một bộ cửa để đêm gió đỡ lùa vào ảnh hưởng sức khỏe của bà ấy chú. Thôi được rồi, cứ về đi, tí chú bảo chú lắp cho nhá. Vâng, thế tí chú hộ cháu nhá. Vâng, không có gì. Vâng, cháu cảm ơn chú ạ. Mít về rồi hả cháu? Vâng, bà đang làm gì đấy? Bà đang cỗ mít. Xong chưa bà? Chưa? Chưa ăn được mà nhỉ? Xanh lắm. Ăn được. Nóng lắm, bà đi vào nhà đi, ở đây nóng lắm. Nay cháu mua trứng về, tối nay bà cháu mới ăn trứng nhá. Bà ơi, họ mở cửa đến cho mình đấy. Chú Bằng đấy bà. Bà còn nhớ chú không? Nay bà còn hỏi là chú còn hỏi thăm sức khỏe của bà mà. Bà đỡ chứ bà? Hôm nay cháu đến lắp cửa cho cháu. Mua được 2 cái cửa đẹp thế. Vâng, chú sơn lại cho mình đấy bà. Cửa này là cửa cũ, chú sơn lại.
Bà thấy cửa đẹp không? Đẹp, cửa này đẹp. Sơn đi nhìn như mới nhỉ bà nhỉ? Ừ. Cháu vị. Thôi thằng Kiệt muốn còn hết đôi.
Xong rồi à chú? Kiểm tra lại đã. Vâng. Được rồi. Đấy, tối nay hai bà cháu là có cửa giả rồi nhá. Tối nay hai bà cháu ngủ có cửa rồi. Cảm ơn chú. Đấy, của cháu xong hết rồi đấy. Xong rồi à chú? Của cháu hết bao nhiêu tiền ạ? Của cháu hết 2 triệu. 2 triệu ạ? Thì bây giờ mới chuyển về đây thì hai bà cháu còn khó khăn, chưa có thì lúc nào dư dật thì gửi chú sau cũng được. Vâng, hết chú cho cháu nợ vài hôm nhá chú nhá. Rồi. Thì cháu gửi chú sau nhá. Bây giờ mới về bà vừa đi viện về mới ốm đau thì thôi hai bà cháu hoàn cảnh thì chưa có, lúc nào có thì gửi chú sau cũng được. Vâng ạ. Nhá. Vâng, cháu cảm ơn chú ạ. Bà ơi, con về đây. Cháu về nhá. Cháu chào chú ạ. Bà ơi, con về đây. Chú về nhá. Vâng ạ, cháu chào chú ạ. Bộ cửa này vẫn còn tốt nhỉ bà nhỉ? Cửa này đẹp lắm. Vâng. Cửa này gỗ còn tốt lắm. Mà chú lấy cũng rẻ nhỉ? Nhưng mà mình bà cháu mình hoàn cảnh mình chưa có giải. Vâng. Khất và hồ. Đẹp quá ạ. Đẹp quá. Thấy đẹp thì tốt, gỗ tốt quá. Bà ơi, tối nay bà cháu mình không sợ gió lùa nữa rồi, không lạnh nữa rồi. Cái này ngủ không sợ nữa rồi. Vâng. Chú cho mình nợ bà. Mấy hôm nữa cháu sẽ đi làm để kiếm tiền trả cho chú ý. Thì chú cũng tốt, chú cho chịu rồi mình cố gắng bà cháu mình hoàn cảnh như là sao. Vâng. Thế bà vào đây để cháu đi nấu cơm nhá. Tối nay bà cháu mình ăn trứng. Vâng, bà ngồi đây nghỉ nhá. Bây giờ cháu đi ra suối lấy nước về nấu cơm bà nhá. Bà ngồi đây nhá. Thế cháu đi lấy nước bà đi nhóm lửa. Vâng, thế bà nhóm hộ cháu cái bếp nhá. Vâng. Cháy rồi à bà? Cháy rồi. Vâng ạ.
mượn bố tôi này. Bắc nồi. Đây đây bà. Đây. Lửa cháy to quá. Bà có mệt không? Nóng tí. Thế bà đi vào nghỉ đi, cháu nấu nốt thôi nhá. Lúc nào cơm chín cho gọi bà. Đi vào đây. Bà ngồi đây nhá. Bà chờ cháu nhá. Cháu cắt miếng cho sáng nhá bà nhá. Sáng thế. Bà ơi, cơm chín rồi. Cơm chín thì bà cháu đi ăn cơm đây. Vâng. Ăn thôi bà ơi. Cơm chín thì ăn cơm thôi, bà đói lắm rồi. Vâng. Đấy, cháu đưa một cơm ra để bà cháu ăn thôi. Vâng. Này, đây, Vâng, vâng. Để cháu để trứng ra bàn nhá bà nhá. Cho nó nguội bóc. Này, cháu xới cơm nhá. Bà đói lắm chưa? Bà đói rồi đấy. Vâng. Vâng. Vẫn nóng lắm bà. Nóng thì cũng bóc được. Đây bà bóc ra. Đây hai bà cháu mình bóc nhá. Mình bóc. Ăn cơm đi cháu ơi. Vâng ạ, bác cẩn thận lượng. Lâu lắm rồi ấy. Hôm nay bà cháu mình mới được ngồi ăn bữa cơm trong ngôi nhà ấm áp này đấy. Cháu sẽ dần dần hoàn thiện cho ngôi nhà đẹp hơn bà ạ. Bà chỉ cần khỏe mạnh là được nhá. Bà cũng mong thế để được gần gũi cháu này là bà phấn khởi lắm rồi. Vâng, chỉ cần bà khỏe thôi. Bà ăn đi bà. Đây cháu vẫn còn, bà ăn đi. Bà ăn đi cho khỏe. Ngon quá bà. Cơm chín này, ngon này. Vâng. Bà ơi, bà chỉ cần khỏe mạnh thôi. Bà chỉ cần có cháu là bà vui rồi. Ăn đi bà, ăn đi, xong hai bà cháu mình nghỉ sớm nhá. Mai cháu còn đi làm. Bà ơi, mai cháu đi làm kiếm tiền mua thịt về cho bà ăn nhá. Mai cháu đi làm để tối phải về bà nhá. Vâng, cháu đi một tí thôi. Tối về làm cháu cho vui. Mình bà nhà chán lắm. Vâng. Bà ăn đi còn uống thuốc ạ.